Hello bà con, chỗ mọi người gọi con ốc này là ốc gì? Chỗ mình gọi là ốc mặt trăng nha. Có chỗ gọi là ốc dỗ nè. Mình cho ít nước thôi nha. Thêm bột ngọt và xả cây cho thơm. Luộc ẻm trong vòng 15 phút. Để thử một con chạy đuôi là ok. Này múc bàn con ốc dỗ của mình nha. Vô trước một cái. Vô. Quá đã. Dàn bụng bằng ly mì trộn nha. Mấy con này là cần phải dỗ nó nha. Vì sao nó có tên ốc dỗ? Rồi sập cái đem trời. Đấy. Cái đuôi nó hơi sạn nha. Trời ơi, đuôi này xanh lì vậy trời. Còn cá cát á. Cay quá. Wow. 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 Vô. Wow.